Ok. Bên này no, you will right? Muốn ăn thịt với tay muốn là lấy hôm qua bà hỏi các bạn có gì hôm qua nghĩ nếu không phải ai cũng ăn được họ có đề nghị hôm qua là được đó còn chút Leppevelo, heb nog hier te gaan gebruiken. Ja, oké. Dan op is aan en die gaan kan ik lukken. mà em ăn Cơm bay về nhà quá. đây đấy thế để cái thứ bảy cái gì là ăn bên món thịt bò với ăn với cơm không có nghĩa là đặt cái món là ăn chưa sô cô la ai đặt sô cô la này vậy chia không hiểu rồi Also der nächste Essen ja eine Zwiebeln ausgebraten, wenn man Reis bestellt. Das kommt dann. Für Sie, Ihre eigenen, das schwäbische Motiv nennen. Lấy chân không? Đây là con đường mà đi ở phố chính. Thì bây giờ bắt đầu đây là toàn là phố và phường. Phố và phường cứ đi ra hai bên cà phê và mua. Và nhớ là đi đến hết cuối này tôi nghĩ là đã đủ rồi. Mọi người ai có nhu cầu đặc biệt gì hơn thì sẽ đi kiếm gì khác, nhưng hết đối với là đủ rồi. Các bạn mạnh ai nấy đi. Bây giờ tôi dẫn lại chỗ chợ siêu thị bán đồ máy móc trước. Mạnh ai nấy đi. Tôi xin phép được đề nghị bản thân tôi sẽ thắp tùng 2 chị phụ nữ ở đây, đúng không? Nếu các chị cho phép, đó, để nếu người đi mua cái gì khác, ok. Rồi sau đó lại về tới đây. 7:40 có mặt. 7:40 trễ nhất nha. Có mặt tại đây. Bây giờ các bạn có đồng hồ đều đúng đồng hồ ở đây không? Cái đồng hồ kìa, ngó ra. Đúng không? Đồng hồ lớn nhá. 7:40. 7:40 có mặt ở đây. Làm đợt này thạc sĩ con bàn hệ thống Bên đây bộ môn được không không? Thì bữa trên file Cái thí không? Này Coi cái giá đó mọi người đâu tuần tự rồi tuần tự không xong tuần tự không xong rồi còn mình coi vậy mới vui. Cái rồi bạn Ông ghi từ bên trái, ông chế nó đặt ông cái bảng ghi từ bên trái xong rồi ông ghi hết. Một làm hai làm mua ba là chôm là không được. Chỉ có mình làm với người mua thì không tiền. Thì bọn tiền là chấm tiền mua. Ý là cái tiền
Cây còn được. Em cái tượng này chết. Này nó cũng là một cái thị trấn mà nó sẽ ít gian đúng không? Nó cũng nhỏ, mình ở đây cũng đỡ này. Thì gặp ở đó có cả một triệu tiêu chí của nó. Ra cái nói ở đây đi chợ đó, mà nó có cái chợ phía đây này, đi ra chợ mua đồ gì đó ăn. Họ thích vô đựng cho nó sẵn nó thích đồ vô. Không, trong mình đâu được. Thì đúng rồi. Nó có hệ không có cháy hết. Không, nó mì thơm luôn. Ấy là cái này. Nó phải dùng cái sát anh đi con. Thôi, có cái đi trước, mình đợi thằng con nó ăn xong rồi mình đi nhé. Dạ. Ở đây là đường đi về nhớ không? Dạ, có đi rồi. Đừng cứ đi ra đây xong rồi trái đi thẳng hoài đi chỗ đấy. Cái mật Đó, đi qua luôn, được ngon mà. bọn không biết con nó không ai đi nữa hả? Còn ai đi nữa không? Không. Hả? Không. Hết rồi, nó để rồi.
Nó tưởng nghiên cứu đêm trộm là quýnh cho mà chết luôn á. Đi đi. Nó tưởng đừng nhé, đừng thở nha. Đừng nhé. Một, hai. Rồi. Chụp cái mỏng ở đây. Xe đang lên nha. Quay vào đây nào. Vậy chứ bữa đi máy bay biết độ cao bao nhiêu không? Nuôi Mr. Uầy. Ồ, phấn. Uầy. Easy, goodbye. Chuột bột bò. Chuột salad. Chuột xoay chuột bò. Ôi giời ơi. Ôi đẹp quá. Từ từ một cái. Người ta đi được vô trong đó rồi mà, người ta không đi. Đây. Ghê hả? Gần quá. Thấy không? Thấy. Cái chỗ nào mà đừng tắm thì có khi thấy tiền luôn á. Nhưng mà nó không kéo rèm. Hả? Sao chứ? Đi cho mình cái này sau là khi mình rời khách sạn là nó tính hả? Không có, cái này miễn phí. Miễn phí hết nha. Chừng. Chẳng thấy ai xuống đây hết nhỉ? Có bàn ghế đâu ngồi. Xúc xích.
was Rohes. Lên lên lên. Móc chân. Chung ở đây nhá, 4 giờ chiều phim. Cái nhạc nó theo cái lỗ lập trình á. Đó. Cái trục lỗ đó. Thấy không? Có hay á. Đó, anh đánh vô đó. Đó, nhạc cũng giống như mấy tiếng trục lỗ của mình á. Cái này kèm một hơi. Nhạc cái dòng thôi. Đây nó quen. Đó, quen rồi. Hay vô. Nè, có ống hơi nè. Không, để lát đi. Hỏi hoài anh hỏi thôi hoài mình em rồi lên. Mehr als 15.000 Flugstunden, über 5.000 Starts und Landungen. Ein Vierteljahrhundert donnerte die Concorde mit Überschallgeschwindigkeit über den Atlantik. Im Juni 2003 wird die Fox Bravo vom Museumsteam zerlegt und in einem spektakulären Transport über den Rhein und die Autobahn in das Auto- und Technikmuseum Sinsheim transportiert, wo sie ihre endgültige Heimat gefunden hat. Erheben sich Korallenberge, fast 1000 Meter in die Höhe.
Milliarden von Korallentieren haben sie im Laufe der Jahrhunderte geschaffen. Cái nào mà thuận lợi thì mua ha. Dạ, Nếu mà dạ. tiện được thì mua luôn. Dạ. Nói chung là đừng có mua thiếu rồi, mua dư càng tốt. Dư mình mang về được. Sau này đi về rồi tính bao nhiêu. Dạ. Thầy chỉ cần kéo lên trên thôi. Rồi. Đó, bấm. Thầy vừa đi thầy lui. Rồi, bấm nhá. Now everybody sit down and free possible informations. Yeah, too low, okay, too high. Yeah. So I have two information. Bây giờ ông phải làm gì với những tín hiệu đó? Giả sử ông đương đâu? Bad part, good part. Yeah. Cái quan trọng là cái tư duy. Lúc đó thì đẩy ra, còn lúc Đúng. lại phải đẩy Thì ra. bad mình làm gì với nó? Đấy, thì xử lý như anh Bảo vừa nói đấy, tức là cái tín hiệu nó tốt nên là mình tiếp tục, còn nếu mà xấu thì mình xử lý kiểu khác. Xấu thì mình đưa vào xấu, tốt đưa vào xấu. Hiện tại đó. Okay. Okay. Check the height. Câu hỏi nó dễ hơn là mình nghĩ. Okay, so if it's a good part, yeah, let's say the return value of the sensor means good. Yeah. So then what do we do next? If it's good, yeah, here aluminium, good part. What's the next step? Thì bây giờ cái chi tiết nó tốt rồi thì làm tiếp theo làm gì? Pull. Yeah. Push the push cylinder out. Yeah, it will be here. Push cylinder out and yeah. Push. But now the workpiece might stay here. Like Yeah. so we have to. Open the air. Yeah, we have to Open the air. turn on the air. The The air slides, so it slides. slides down to the next station, or in this case, it drops to the floor. Okay. Dạ. So if it is a good part, push cylinder moves out and air pressure on the slide. On slide. Yeah. Of course,
not all the time, so you have now to define a certain time. For example, you can measure this, and you can, because you have no sensor here, so we have no sensor here at the slide, we cannot see at which time or at which point the part passes the slide end. But we cannot turn on the slide forever, too much energy loss. So you might want to test it, time stopping, activate the slide and see, okay, it takes 3.5 seconds or 4 seconds. And then you can write a timer, push on air supply for 5 seconds. Yeah, 5 seconds. For example. Tại vì mình không có. Okay, push the lemons out. Okay. Now, next step. Position would be in starting position again. Yeah? But if the workpiece was a good part, what did I do? I had here my workpiece, I pushed it here. Now my cylinder is up, upper position, and my push cylinder is moved out. Okay, so the station is not ready for the next workpiece. So the last step, if it's a good part, we have to go back to starting position. Tức là That's a special name, but I just call it cylinder. Tức là các cái điều kiện. theo đuổi phải không? Điều kiện đầu tiên bạn nhìn thấy là cái memory 11.1 nhé, M11.1. Nếu cái đó bằng 0 và máy đã ở trong cái starting position thì bây giờ khi mà ta ấn nút start thì tôi sẽ cho cái memory set 1 bằng 1 và sau đó tôi cho luôn cái automatic, tức là memory 11.1 đó bằng 1 luôn. Tại sao vậy? Để khi mà tôi bằng 1 luôn thì kỳ tới khi mà Also I reset automatic. Okay. Maybe I should also add here the memory for starting position or something. Yeah? Something like this. But I can also add it at a different point. To the right, I reset step 1 and I set step 2, so I change to the next step. Cho nên các bạn có hiểu hết không? Có ai có thắc mắc gì không? Thầy nói. Thì mình reset cái van đó. Implementing something later, yeah, this is one advantage. You can easily implement some additional functions in a certain step. Yeah? And the next advantage, of course, is if you have some problems, some errors, to find them. Yeah. Yeah? If you have a big logical network, everything considered, but when you have somewhere a mistake, like we saw here, and you get strange movements, and then you have to find the reason, the error. Hồi nãy có ai lập trình ngoại trừ, có ai lập trình như kiểu này không? Schon. Ich glaube nämlich fast schon, dass wir je mehr SPS machen, desto sauber. Thân giấy đó, thân giấy. Die machen wahrscheinlich mehr Theorie und wir machen mehr Praxis. Ja klar, wir haben ja das Equipment. Wobei, nee, stimmt, die haben ja sicherlich auch eine Wertstation. Die machen bestimmt mit der Wertstation, das ist das einzig Sinnvolle. Weil der Programmierer von Siemens, also die verschiedenen OB-Funktionen zu Kann aber programmieren. auch sein, dass er nur die SPS auf dem Tisch hat und das ist ein bisschen langweilig, wenn er nur so Qualität. Wenn nur das Modell, das kann es dann hat. Aber dieser Modell ist ein bisschen einfach für eine SPS-Aufgaben. Für Anfänger, ja, aber so. Ja, klar. Aber trotzdem, die kämpfen auch stundenlang damit. Eine S7300 ist ja total übertrieben für so eine Station. Da tut es auch eine kleine LTC oder so, oder auch eine S7200 wäre hier genauso ausreichend. Aber es geht ja darum, dass man halt schon mit einer richtigen Siemens. Ồ, đẩy ra. Oops. Now we realize, good. Chạy đây ha. One time only. Hồi xưa các bạn dùng cái RS nhiều ghê, cái gì đó RS flip flop phải không? Dùng cái đó nhiều ghê á. Dùng cái đó khó chứ không có dễ đâu nha. Gì? Mỗi ngày một bước có một là thấy. Làm cái gì cái dễ hơn nhé, làm cái này khó hơn. Cái này khó hơn, nó không dễ đâu. Tại vì nó gọi là những cái tình trạng cũ ấy, mình hơi thế giới mình không? 20 memory bits, yeah, from M10 to M30, a lot of memory bits. Then it's better to do it like me, to create a simple list
Yeah, write the name. Step 1 is M100, for example, or M10 or something. Step 2 is 1.1, step 3, and so on. Because the name is easy. Write this in the symbol list, and then you display everywhere. It's easier to remember what is the memory. Cái màn ảnh nó lớn nhé, cái màn ảnh nó nhỏ, coi hơi mệt. Rồi, em nhưng mà phải set một cái mới. No, I don't think so. No. This is not. Để coi mấy hình coi làm sao. Wir können ja dafür mit Qualität. Kopieren machen Sie auch so oder so. Das heißt, ich denke, es gibt wohl nur eine Wir müssen Chance. einfach nur sagen, wir haben die bessere Qualität. Nicht nur das, wir sind immer einen Schritt weiter. Wir sind immer einen Schritt weiter. Wir laden die Chinesen einfach mal ein Jahr später ein. Dann müssen Sie weiter kopieren. Ein Produkt später einführen. In China immer ein Jahr später. Ist wahrscheinlich sogar 100 station. We have one here, distributing, testing, process, and so on. So you have to download distributing there. Đầy đủ của nó hết, chuẩn hết rồi. Nó chỉ việc And testing here. And maybe, I don't know, did we change something in the sorting? Did we change something in the sorting? I don't think so. The sorting should be original. Is it? Because I'm not sure. Okay, if not, we can also download the program in the sorting. Yeah. Okay? Yeah? And maybe before you download, you can check the hardware configuration, whether it is identical in the project with the real hardware, because it might be, might be in the software there's an older version of the CPU, or maybe also a different one, because I'm not quite sure. We have here a mixed up setup. Some Profibus CPUs and some without. This project is without, so you have to be careful. Maybe you could say. And you get my flash. Tôi giải thích nhiều khi là cái cấu hình cứng nó khác nhau thì nó sẽ Vấn đề ai gạt qua bên kia cái này trên con gái với gạ gả cứ cười trừ không gả thì thôi. Nếu không khi nó ok rồi thì cho về cái này về ô tô. Khi mình đi test nhé, mình đi test nó chạy thì nó kiểm tra các vị trí xong rồi thì đèn sáng nó sáng. Ấn đèn start không ấn nút cái thì nó thôi. Bây giờ tức là cái này nó bắt đầu hoạt động rồi. Đèn start khi mình ấn đèn start nó sáng ấn cái thì nó bắt đầu chương trình automatic nó hoạt động. Nên là bây giờ thế nó chạy thôi. Cho nên là khi ví dụ những cái chạm này cái đèn start nó sáng này. On. Okay. Reset first. Reset. It's about automatic. Key to a manual. Yeah. Khoan đợi xíu để cho Đèn nhấp nháy đã thì Wait for the launch. Yeah, wait. Đèn nhấp nháy. Đèn tốt đấy, tại vì nó phải kiểm tra lúc đèn nhấp nháy thì được. When the lights on. Yeah, it takes some time. Chưa, đèn vẫn nhấp nháy à? chưa. Đấy rồi, ok, bấm lên đó. Okay. Ấn đi thì nó cái trục nó di chuyển mà. Nó test các vị trí đấy. We are in teach mode. No, we are just resetting now. Reset. Đấy bây giờ nó gọi là kiểm tra các vị trí chuẩn. Okay. Now, if the key is in manual and you press start, you go to teach. If you put it to automatic and press start, you go to automatic. Yeah. Now we are in state mode. Now press start. Yeah. Yeah. Now we are at teach. Yeah. This means position one, the first position. Yeah. Yeah. When it changed later to here, the light The to reset, second. it's the second, and when both lights are on, it's the last position. We teach 3 positions. Second is 4. Yeah. And the last one is Okay. Nhớ nó là như vậy mới được. Okay. Yeah. You should switch on the conveyor, but you should turn off the air pressure for a simple reason, because then the conveyor is moving. It will push when you have change. Yeah. Yeah. Okay. Okay. So turn on the conveyor Bật bánh sưởi này, bật đâu? and put off. Trên dưới Switch off air pressure. Switch off air. Here, start and reset key Yeah. are moving the axis like Yeah. this. Yeah, Yeah. positive, negative direction. Okay. And with short press of stop, you can change the axis to move. Now it's X, now it's Z. Yeah. You move up. Bây giờ move. Yeah.
Cái này như nó dậy thì dùng ngay cái bàn phím đấy để làm cái dậy mà chuyển các vị trí trục. Chuyển trục 1 2 4 mà trục x y z. Thì chuyển một cách này thì tức là nó ấn cái kia để gì chơi. Qua đi nha. Đó đi. Rồi ok. Được lại chứ đó như này. Rồi đưa lên. Đưa lên. Cái này hay à? Nữa lên. Nữa đi, cứ lên đi. Nó chậm. Nói nhanh gì? Nhanh đâu được đâu. Chịu. Trợ giúp, đứng trợ giúp. Tuấn đứng ra ngoài cái tay quặp nó đánh cục tay. Đánh như đâu? Đánh cho em hả? Nó là cặp mũi. Đứng đây thôi. Dí, nó lao cái thịt quá làm mặt. Nó cầm cổ thôi. Mày có vợ chưa? Chưa. Cứ để vào đấy á. Ok. Rồi mở rồi. Chưa mở. Mở rồi. Chưa mở. Mở rồi mà. Chưa mở. Mở rồi. Đẩy tí vào. Đẩy vô. Đẩy. Quan kia chút. Quan kia. Kia qua. Đẩy qua nữa. Thọc cái tay ra luôn. Qua bên này nè, qua bên này nè. Chưa rộng ra mà. Qua nè. Qua nữa. Tức là ông nói là mở cái cặp ra. Mở hết cửa ra. Rồi đẩy ra nha. Vô đây. Cứ mà vanh to. Rồi đóng lại. Đóng lại cái này. Đẩy khí. Rồi đấy. Đẩy lên xuống, mở cặp ra, đẩy lên xíu. Thì làm sao mà làm việc được thế? Nhẹ thôi. Cô quạt ra. Cô cứ bảo nó mở ra. Lên xíu, lên đi. Cái chặt. Ok. Rồi cặp lại thôi đấy. Ok chưa? Ok. Nó có bị kẹt lại, nó có bị sụt xịt qua lại để chỉnh lại. Đấy, kèm làm sao cái tâm nó phải chính xác. Rồi, nó nghiêng cái sao nó mình đặt là nó không chuẩn. Rồi bấm mấy cái nữa đi. Hơi sang đây tí. Không được rồi. Anh kèm làm sao cái phôi nó đứng im, nó không được nghiêng. Kẹp gì giờ là qua đây chút xíu. Nó hả? Cái chuyện ra. Bây giờ qua đây này, Nó bên này. Chút xíu thôi. Hít vào nhẹ ra. Một phát ra. Rồi nhạt quá thì. Nè. Nó. Có cái nó cử động đó nhỉ? Rồi đó, rồi kẹp lại rồi. Nó có nhiều cách để giải quyết khi làm việc kho này. Cái này là cái kho này là một này, cái robot này conveyor là ba cái thấp nhất. Đông lại coi. Nó hơi đi mình lùi vô bên đây nè. Kẹp lại luôn, leo lùi bên này, rồi kẹp lùi bên đây xíu. Lùi vô bên đây nè. Lùi về bên đây xíu. Lùi vô đây nha. Trục chặt rồi mình mà thầy mộng sửa không được thì thôi bó tay. Còn như cái lớp nó chỉ Cái trạm này và các lớp đang dạy cái trạm này lại chuyển cho trạm này xử lý tình huống. Ok. Chắc chắn bó vì nó có hai card, không thể can thiệp được hai card chứ. Mở thử nha. Mở thử. Không can thiệp được, thế là nếu ấy là đẩy lên chút xíu nữa, đẩy lên xíu nữa. Đẩy lên trên á. Cái này nó cũng giống như là cái Rồi rồi, kẹp lại rồi. Thử bo này. Được rồi. Cũng về đây Minh thôi. Đu bấm đu đi. Được rồi đó. Bấm đu lại. cho lên Lúc đảo không? Đúng luôn á, giữ đầu hoài luôn, giữ 5 giây. Giữ 5 giây. Giữ hoài luôn á. Giữ 5 giây cho nó chuyển chế độ. Cứ giữ khi nào nó chuyển thì nó chuyển. Ok, buông tay ra. Này có chạy đâu? Buông tay ra. bỏ đây ra, anh đang giữ làm sao bỏ ra thôi. Nó phải chạy như nữa rồi. Ông lại cố nó vậy á. Hết rồi, đi hết ba vị trí rồi đi. Thử lại coi. Thì anh bật Mất điện được còn đâu. chuyển cái khác đi. Chuyển qua auto đi anh, lần cố nó vậy á. Chuyển qua auto hả? Bật lại nào, Rồi bật nhấn lại ta nào. đi. Ta nó reset cho. Hỏi. Nó reset nó khó. Đây phải bật manual reset này cho nó chạy các trục cho nào. You press stop. Đi tạt lên. Okay, after the last one, everything is off. You have to switch off, switch on power. Tắt nguồn xong bật lại rồi khởi động, tức là khởi động hệ thống nữa. Restart. Tức là mình tắt lại, reset lại hết. Okay, Rồi xong bây giờ anh reset reset và quay này về manual đó, quay này về manual. Không biết còn tiếng Đức không? Rồi xong đèn reset nó nhấp nháy thì vừa mới ấn. Vậy chưa được. Bữa mình em bản mà em để. Đợi nó như này hay ghê. Còn đâu?
10 giây. Tăng cho cái gì của ra đấy. Đúng rồi, rất hay. Cái trạm này thì cái nào nó làm việc đụng đỉnh, nó không những Hôm nào chú ơi, chú Minh à, hôm nào về Việt Nam và chuyển giao chú phải hướng dẫn lại cái này một lần nữa. Không, cái trong làm thoải mái. Vâng. Của mình nhưng mà đầy đủ này luôn, của mình trang này luôn, của mình rồi thời gian có chứ được thao hồ nghịch. Vâng. Mà thậm chí mình khuyên càng nghịch càng nhiều càng tốt. Tạo pan là tốt, phải tạo nhiều pan. Không ta nghịch càng nhiều càng tốt mà. Đúng, cần thiết thì xuống Povina đặt hàng. Hôm qua gọi điện thoại vừa mất lính nha là coi như vô tư rồi. Cái star được rồi chứ phải Ấn rồi đi. Thế bây giờ quay lại về automatic. Chưa đã cho hiện người ta cái đã mới quay. Nó cần đó. Cứ quay đi thì nó thiền. Không có gì hết. Không phải đợi chút xíu em. Có chuyện cái nút này đi không? Không, cái lúc đó là nó của nó luôn. Tại sao vậy? Why? Máy. Quay lại đấy. Này đứng ra ngoài coi nhìn sự cố thì còn ấn nút stop chứ không. Thấp quá, dạy cái điểm đầu tiên thấp quá. Chắc là con vừa chỉnh lại xem to chứ có phải gì đâu. Có một sensor chỉ là cái cư cuối cùng thôi, còn thằng dạy lên. Nó hơi thấp ở cái con thuyền tí thôi. Nó quay đến đây nè, nó cái này bật chưa? Rồi Bạch luôn. Không là rồi nó để xem là nó có gấp không. Thì put off air chở ha. Rồi cắt khí cái để ông ấy dậy lại cái chạm kho. Tắt hết cái chạm, tắt hết cái.
something completely different from the other stations. Cái này nó hơi khác với các trạm khác, ở đây nó có hệ thống AG ấy, Actuator in Sensor Interface. Cái này là nó gọi là cái hệ thống giao diện giữa cơ cấu chấp hành với sensor thôi, là mức thấp nhất của điều khiển. I hope you still remember from last week when I introduced the system, I also talked about ASC interface a little. I hope you still remember. Tuần trước thì ông đã nói về cái hệ thống này rồi, chắc là các bạn còn nhớ. Nhưng mà bác ạ, không những chỉ sensor mà nó còn bị kiểm soát. It should be 342, and then here this is some kind of sensor interface. Thế là cái này cơ cấu. Communication support. Profinet, Graphene, or CP. From AC to DC. This is here by Siemens, but in the cabinet you will find a Festo one. Okay, so it's a difference. But it doesn't matter because the function is to convert AC 230 volts to dây truyền tín hiệu. Connected from the PLC in the cabinet, going outside of the cabinet along the conveyor, connected nó đối toàn group of modules. Xung quanh cái băng chuyền ấy, anh nhìn cái dây vàng, có cái tấm này để lấy AC thôi. So the RC is a master slave bus system. Yeah. Power inside. Tức là trong cái dây data đấy đều có cả dây nguồn công suất mà. Yeah. That's why you will see most modules only connect. Có một vài cái module thì nó có thêm cái dây đen ấy, cái dây gọi là nguồn phụ trợ thêm. Which is usually 24 to 30 volts. Usually we connect the 30 volt line to the output slave. Yeah, for example, của AC thì nó đến 30V DC mà. Mắc đấy, nhưng mà thường thường nếu mà đến nó tụt áp thì so here these are by cái này nó không có cái output mà không cần phải có nguồn phụ trợ. Yeah. So this is enough. You need it once for the first time when you buy an RC module. There's no address inside. Yeah. Là khi anh mới mua cái bộ này mới. To a module if it has no address. So first of all, you need to take the module like this one or the other one, and then there are certain special RC tức là khi an address into bộ này chỉ mà lập trình. Anh chỉ cần lần đầu tiên thôi, sau đấy thì thôi. Yeah, that's why when we sell this system, we do not deliver this because here the address are already set. Trên băng chuyền on, and then you have here. You can enter the address and program the address. Bật nguồn lên và anh đánh đi. Very simple. And you don't even need a manual to use. To set a valve. Would now use only the RC data line for setting the output. The voltage would drop. So the voltage for the complete RC would drop and they would have a negative effect. Cái điện áp tụt mà thì có thể xảy ra những cái không hay lắm trong hệ thống điều khiển. And that's why we connect additional power. Đấy thì ta phải có thêm cái đường nguồn điện để gọi phụ trợ. Nhưng mà cái sự ở trên sơ đồ nó có đấu dây đen, nó có cấp nguồn cho nó. Nhưng trong thực tế của mình không cần. Thì nó bảo thực ra cái nguồn đấy là nguồn 30V ấy, thì cấp cho nó cũng được, không cấp cho nó. 10/20/20. Cái này if this LED is on, it just tells you a slave with this address is active. I don't know the meaning of this output. Or this is the output of the module IC. You cannot connect here. You don't connect here anything. It is just LEDs. Yeah. You do not connect here usually. Yeah. This is not used for connections. Yeah. This is just because it's a default one. So you have here just information now. And here we have additional voltage. Nguồn. Because here we set an output, we operate a valve, so we don't want to use the bus voltage for this, so we use an additional voltage. Cái bộ này là mình điều khiển vang mà, nên là công suất vang tương đối lớn nên phải có nguồn riêng. Module, additional module, so it is not immediately connected to the integrated inputs outputs of a PLC or something. So the address at which the RC module starts is usually 256. 256. Có thể đây nó có được cái địa chỉ rồi.
Yeah. Tức là không thể đặt cái địa chỉ này trực tiếp vào trong ghi của mình được. They exist, but you cannot write I256.0 equals. Không biết trực tiếp cái này. Doesn't work. It's limited by the software. Okay? So you have to take this address range and place it in a valid address range of the PLC, where you can access it easily in the program. Cái này là kỹ thuật lập trình không nắm được. Tức là nó phải khai báo trước ở ngoài. Cái software của mình là như nào thì nó cho cái giới hạn của cái địa chỉ là như thế đó. Không, tức là ý ông nói đây này, tức là khi mình viết chương trình như hôm qua anh viết ấy. And transfer, yeah, load and transfer. Load, and then you have to write load the periphery input, but you cannot load just a bit. You have to load at least a byte, a word, or a double word. Double word. For example, we can load a byte. And now, of course, we need also the address. Which one? Address. So for example, 256. So we loaded now the periphery input by 256, and we transfer it with T. Transfer, move to transfer, transfer. To also a different input. But since I load the byte, I have to transfer to a byte. So IB, input byte. And now I have to specify which input byte. I have to make sure that I do not use any hardware input addresses. Maybe you have in your PLC the starting input address is 124. So if I would now write IB 124, I would overwrite my hardware inputs. So I wouldn't get the signal of a stop button or start button. So I should use something which is free, not used. For example, in most cases, tức là cái này ông đi sâu vào kỹ thuật lập trình. Trong cái chương trình mình viết thì mình có thể có những lệnh mà lệnh lốt chẳng hạn, khai báo địa chỉ đó, lệnh khai báo địa chỉ 256 thì nó sẽ lấy ở cái bit 256 nó đưa vào chương trình cho mình. Đấy, nó lốt sang mà nó vào chương trình cho mình. Cái địa chỉ the 27300 at address 128 is the last. Okay, so it must be lower. It must be between 0 and 128. Okay, and usually, in most cases, for RC64 is used. This has a simple reason, because in the S5, in the old PLC, there was a fixed address range for RC starting from input 64. So this is for backward compatibility. Sâu cái thuật lập trình thì tôi không nắm nhiều lắm, tức là ý ông nói là tất cả những này đấy. I do not transfer it now because here I didn't configure the Profibus. So I do not want to override the existing configuration. I copy my OP1 to my new hardware here. Ông được sử dụng cái Profibus để connect. So now, if I want to operate this, I need to know which input is my automatic on button. And which output is the stopper at position 4. I need these two information. Clear? The small example is so this is my input. Yes. Of course. Đứng nút tự động thì cái xe kia automatic thì cái xe nó thụt lên, mà buông tay ra nó thụt xuống. The download is always. With Ethernet sometimes it's a problem. I don't know how it looks like, but let's see. File, print. Okay. Okay. Documents, OV1.
clear. Tiết lưu nè, tiết lưu. Tiết lưu. Tiết lưu này. Now you Tính can góc độ adjust, của yeah. cái bạch đây ha. Được bằng tiết lưu. Okay, so now probably this position would be fine, but I guess this position we have to check because this station, both of them were moved here, and this position wasn't checked yet. Okay, so we have now, please move the handling here and go down. Open gripper, please. Thì bây giờ mình chỉnh cái vị trí này ha. Vị trí này còn kiểm tra xem nó có chưa ha. Just move here. Our direction, yeah. Okay, yes, and now go down. Okay. Okay, seems very good. Open the gripper. Okay, and now please do not keep this pressed, just a little, because if you keep it pressed, it will push like this, you know. Đừng có cho hàng kẹp lại ha, bây giờ mình thả đẩy lên xuống. Đẩy xuống thôi, dễ thôi. Okay. Close the gripper. That's our question. Open the gripper. Now go. Open the gripper. Go down. Close the gripper. Nào dùng hai tay. Now move to the other position. Okay, now slowly go down. Now go down with this one, but careful. Okay, we are lucky because this system was already commissioned, so we don't have to do much.